Hay rắn rơi đấy. Đấy cái con rắn đập chết rồi vứt ra ngoài. À chết rồi. Đập chết rồi. Mẹ ơi, cắn cái ổ chim cái chít. Chim này nó kiểu chim sâu hay chim gì? Chim gì đấy. Còn mỗi con hay sao? 2 con rồi. Ao nhà mình đấy bác. Này chắc phải tầm hơn mét nước đấy bác nhỉ.